Xin chào các bạn, hôm nay là điện thoại cái chuông nghe nha. Cái mấy chuyện đó mà có một hai ông Hải đã ở cùng vui chạy Tiếp theo chừng nào có dạ chừng nào có dạ nó tin tiếp theo chừng nào có dạ nó tin tiếp theo có dạ nó tin cứ là vậy thôi hai nó nói vậy thôi tôi nói tiếp theo tiếp theo tiếp theo chừng nào á hùng em cứ dạ thì nó tin ra bây giờ chưa tới giờ thì nó tin nhưng mà tới giờ thì nó tin nó tin nhiều nó đâu chẳng thành bây giờ tôi là